Okay, welcome to another video by Johnny IELTS. Xin mời các bạn vào video khác của Johnny IELTS nha. So in this video, I'll correct the writing test 1 and 2 for my student class IELTS 40. And we are working on Camp 11, Test 1, and both writing test 1 and 2, okay? Lớp IELTS 40 hôm nay sẽ có khá nhiều bài viết để sửa về cái test 1, test 2 writing của test 1 của Camp 11 nha mọi người. So this one, the chart below show the percentage of water used for different purposes in 6 areas of the world. Đó, cái video bên dưới nó chỉ được cái tỷ lệ phần trăm của nước được sử dụng cho nhiều mục đích khác nhau ở 6 khu vực trên thế giới. So North America, South America, Europe, Africa, Central Asia and Southeast Asia. So different purposes here are industrial use, sử dụng cho công nghiệp, agricultural use, sử dụng cho nông nghiệp, and domestic use, sử dụng trong nhà. Okay, and also you have task 2 here. Government should spend money on railways rather than roads. To what extent do you agree or disagree with this statement? Những chính quyền nên dành tiền cho những đường ray xe lửa thay vì cho đường bộ. Bạn đồng ý hay không đồng ý với câu bên trên đến mức như thế nào? So spend money on railways rather than roads. If you agree, then the government should spend money on railways rather than roads. If you disagree, it means they should not spend money on railways. Something like that. Nếu mình đồng ý, tức là mình đồng ý là chính quyền nên dành tiền cho đường ray xe lửa xây thay vì là đường bộ. Còn nếu mình không đồng tình, tức là sao? Đường bộ cũng nên dành tiền nhiều hơn railways hoặc là cái gì đó. Nó tùy vào cái mức độ mà mình đồng ý thôi. It depends on what level, what extent you agree or disagree with the statement, okay? Okay, let's go to Mr. Young now. He only finished... Wait. You did task 2 already? How fast? How could you do it that fast, you? Đấy là con làm cái bài test 2 từ trước rồi. Nhưng mà sau Right, I see. Tự nộp có một cái, con nộp một cái. Right, but you still have to redo it, you know? I know that you have learned with me for like 3 years, but you still need to redo it, okay? Yeah. Alright. Let's see now. 224 chữ, chưa đủ nha, it's not enough. So, I will not correct your test 2 then, because you still need to do it, okay? This one is 179, so 8. Okay, the pie chart compare water consumption for 3 main purposes in different places in the world. Những nơi khác nhau thế giới nó có bằng là những cái khu vực khác nhau thế giới trong đây không? Đây là những cái khu vực châu lục luôn hoặc là cái khu vực mà lớn luôn á. Thì cái từ places này có thể nó không phù hợp cho lắm. These areas are actually quite large. I don't think the word places is that good to paraphrase, I think. In different you can use the word regions is better, or territories. Có thể dùng chữ region or territory để mà thay thế tốt hơn. Obviously, most water in Europe is for industrial use. Method of using water in the others is to cater for agriculture, là để phục vụ cho nông nghiệp. Em lặp lại quá nhiều chữ water nha. You repeat the word water a lot. So just change it with that to refer to water use. Dùng chữ that để thay thế cho sự sử dụng nước. That for domestic demands account for the lowest percentages, except South America. Regarding North America and Europe, about half of water consumption in both areas for industry. Trời ơi, phải phẩy rồi mới respectively. Remember, a comma and a respectively. Both record higher proportions of water. Lặp lại quá nhiều chữ water. You repeat a lot, you know. Cái đó là không được lên band 7 đó. If you repeat a lot like that, it's not enough to go to band 7. You know. You don't have to repeat water or whatever. Both record higher proportions utilized in agriculture.
with the former tripling and doubling the latter in North America and Europe respectively. Or you can use the word accordingly. Most water in our regions for irrigation. Tưới tiêu, tức là nông nghiệp. Irrigation is mean for agriculture, yeah. Lặp lại gì vậy? You don't need have to use the figures again. You can say usually larger than the ones for industry, you know. But here's okay. Figures are the ones for industry. With its gap ranging from 2% Africa and Central Asia in South America. Đúng rồi, khoảng cách, đúng rồi. The differences, okay. Khoảng cách giữa các hạng mục, like the differences between like categories. Opposite pattern, very good. Có một sự so sánh. It's a good comparison. Okay, good enough. But there's a lot of repetition, okay? So you need to fix that, okay? Phải chỉnh cái vụ mà hay lặp lại chữ á. Okay, so I will not correct your task 2 because it's not enough. There's not enough in terms of length. Không đủ độ dài, không sửa được nha. Yeah. So I'm gonna go to Trung now. Task 1. Wait. For family, domestic use, it means like it used inside a house. And for family, it doesn't seem right when you paraphrase family with domestic use, you know. Domestic use can means like you use it indoor, inside a house, to clean up, to do anything inside the house. But it doesn't mean for family that much, you know. It sounds weird when you paraphrase with for family. Nghe kỳ lắm nếu mình paraphrase thành chữ family luôn á. For industry, for agriculture and domestic use. Let's just say domestic use. Sorry. Or you can say for household, cho từng hộ gia đình, and for household use. For households. By people from 6 regions around the world. Show the higher biggest amount of water used for industrial purposes. Nearly half the total amount. Lặp lại chữ amount này. You repeat this one. Yeah, but sometimes repetition is okay. If you wanted to make it clear and precise, you can repeat sometimes. Yes, but don't repeat too many times, okay? Để mà cho nó rõ ràng thì đôi khi mình có thể lặp lại được, nhưng mà không sao hết. Nhưng mà đừng có lặp lại quá nhiều thôi. On the other hand, Central Asia showed the least percentage for water usage. In the industrial sector, okay. This one, how many words is this one? That's why. It feels a bit short. Có vẻ cảm thấy nó ngắn. Và các bạn nên tránh cái chuyện mà kiểu mà giống như viết đoạn mà có một câu phức như này thôi nha. Cái chuyện mà đoạn mà có một câu như này có thể bị trừ điểm đó nha. Nên một đoạn ít nhất phải hai câu nha. So like remember, one paragraph should be at least 2 sentences, okay? Don't write one sentence paragraph. So maybe move this one to here. Maybe connect this one like here and there. It looks a bit better. But then where is the overall? Cái phần nhìn, nếu mà vậy thì cái phần nhìn chung đâu rồi?
Thiếu phần nhìn chung là bị trừ điểm nha mọi người, không có được lên được, không có lên điểm được đâu nha, bị trừ á. Without the overall part, that's a bad thing in IELTS writing, you know. Okay, you can use this one as the overall part. Có thể dùng cái này như phần overall đi. So, let's just start with water, okay? Water in Southeast Asia. Moment. Southeast Asia. Central Asia, South America, and Africa is mostly used for agricultural purposes. Striking number listed as. Trời ơi, đằng trước cái chữ respectively có dấu phẩy. Remember, before respectively, comma. Cái này nhắc hoài luôn á. Okay. The report North American uses. Let's just connect this one like this, okay? Những cái báo cáo về North American Europe seem to share similar figures. Dường như có chung những con số. Water for industrial use take the largest portions. Followed by lặp lại chữ use nè. Same figures. We don't use the word same, you know, we use the word similar. Careful. Cẩn thận cái từ sử dụng nha, nó không trịnh trọng không được nha. Try to not use informal words, okay? Africa, Central Asia, and Southeast Asia. Wait, how can it be similar figure? Làm sao cái này nó giống được ta? Kiểu như nó không hề giống nha. It's not the same. For Europe and North America, the figures are not the same with the other region. Không hề giống. Không hề giống nha. It's not the same. So this one does not describe exactly what happens in the figure, in the task. So a reduction in coherent, cohesion, or task response, okay? Trừ điểm đó nha. Trừ điểm về task response đó nha. Last but not least, the report for South America looks a bit different from the rest. How different? Chưa có phát triển ra thêm nè. You haven't developed it further here. Nói ra ý là thấy nó khác biệt khỏi những cái còn lại mà không nói rõ là nó khác biệt cái gì. You didn't really dig in, like explain how different from the rest. Đó, nó sẽ làm cho bài văn nó trở nên nó chung quá, bị trừ điểm ráng chịu. If you just say thing without elaborating further, it could cause the essay to be very vague, and that result in a lower coherent and cohesion point, okay? Trừ điểm CC nha. Về sự mạch lạc. Okay. Anyway, let's go to task 2 now. Transportation is an important thing for any country as it facilitates traffic for people and goods. Resulting in knowledge exchange and prosperity, okay?
And then knowing the importance of transportation people suggest the government. Nè, cái chỗ này nè, sai ngữ pháp nè. Some people is subject, chủ ngữ. Suggest main verb, động từ chính. The government object. Then you should not use another verb here like this. Không được sử dụng động từ thêm như vậy ở đây. Đằng sau cái tân ngữ như vậy. Some people suggest that. Nó phải mở ra một cái mệnh đề quan hệ như vậy. You have to open a relative clause with a relative pronoun like this. Phải mở ra một mệnh đề quan hệ bằng cách thêm một cái đại từ quan hệ ở đây là chữ that. Some people suggest that. Thì cái này thành chủ ngữ chính, chủ ngữ mới nè. This is new subject. Finance is the new verb now, động từ mới. The construction of railways, new object, tân ngữ mới. Should finance the construction of railway and roads. However, I support developing street. What? Streets and roads are different in this context. Cái chữ streets và cái chữ roads ở đây nó khác biệt về cái nghĩa, nét nghĩa nha. Roads are for cars, for people to go in, for vehicles. But streets here, developing streets. Nobody say developing streets, you know. Không ai nói là phát triển đường streets như vậy đó. Người ta nói là developing roads thôi. Cho nên paraphrase là thất bại rồi. Wrong paraphrasing. Because you misunderstood the word street and road. Nobody say developing street, but they say developing roads. Road is to do with transportation and movement. But the street is just basically a place, you know. Cái street nó chỉ một cái nơi chốn thôi. Còn cái road là cái nét nghĩa của nó liên quan đến chuyện mà đi lại, vận tải, vận chuyển. Trong trường hợp này chữ street hoàn toàn không phù hợp luôn. It's actually better if you just say roads here. Thật sự là tốt hơn hết nếu mà mình cứ thêm thi thẳng chữ road như vậy. Thà paraphrase không được, còn hơn là paraphrase thất bại xong rồi làm cho nó đổi nghĩa nha. Thà là đọc lại vậy một lần đi cho nó rõ nghĩa. If you use the same word like this, yes, it's repetition, but it makes the meaning clear. That is way better than paraphrasing, but you don't understand exactly what you are writing. Okay? For personal vehicles for the following reasons. Wait. The essay only say developing roads, but then they did not say for what. So if you say for personal vehicle, you are narrowing down the scope of the essay. So be careful with this one, okay? Cái đề bài á, nhìn kỹ đi. Nó có nói gì về cái chuyện mà phát triển dành tiền cho road hay railway để làm cái gì không? Cho nên em quất vô một cái cho những phương tiện tư nhân là tự nhiên em làm hẹp lại cái phạm vi của cái bài rồi. Có đáng không? Có nên không? Bị trừ điểm ráng chịu nha. For personal vehicle for the following reasons. Communal traveling. What do you mean communal traveling? Trung, what do you mean by communal traveling? Giao thông công cộng. It's public transportation. Không phải lúc nào paraphrase cũng được đâu nha. To carry a big amount of people and items which can be extremely heavy and big. Lặp lại chữ big nè. Let's just say massive, okay? Which can be extremely heavy and big. However, as a communal means of transportation, như là một cái phương tiện của transportation. Train schedules require attending to be on time. Những cái lịch trình xe lửa. We don't say attendees, we say passengers.
Những người mà đi trên mấy cái phương tiện là passengers nha, phải là attendees nha. Attendees là người tham dự. Which doesn't. Không viết tắt. Do not use abbreviation, okay? Which does not usually. Không có thường đi cho nó có cái không gian cho những cái sự mà khác biệt khác. Nó khách quan hơn chứ không phải là cứ luôn luôn 100% là không cho phép sự freedom. Nó cũng phải có những cái từ nó làm giảm sự chắc chắn xuống trước nha. You need words that to soften the argument, làm cho cuộc tranh luận nó mềm mại hơn. To not say it's 100% fact, you know, để mà không nói nó thành một sự thật hiển nhiên 100%. Không có cái gì 100% trong cuộc đời đó. It's nothing 100% in life, you know, which does not often or often allow much freedom when traveling. Movement sickness. We don't say movement sickness. We say motion sickness. Here, or travel sickness or motion sickness. Đặc biệt là cần phải ói nè, khi mà đi trên một cái phương tiện đang di chuyển nè. It's motion sickness, not movement sickness. Or you can say travel sickness. It is not a good idea to travel by train. Ủa vậy road cũng vậy mà. Phần đông là người ta ói trên đường bộ, không phải ói trên xe lửa đâu. Most of the time it's like people vomit on the roads because of cars going too fast, something, you know, not on trains. Last but not least, a train is a place where many people are gathered, meaning the chance of getting a social disease, bệnh xã hội ha. Xong rồi càng like rồi, văn nói, spoken language, you see. Spoken language. Bệnh mà nên nói là bệnh truyền nhiễm đi, of getting a contagious disease. COVID-19 can be really high, can be extremely high đi. Really high is very spoken, rất là văn nói luôn. Therefore, we may not be in people's favor, có thể không được sự ưa thích của con người. Bốn ý em đưa ra nhưng mà thực sự chẳng có phát triển ý nào hết đàng hoàng. You mentioned 4 different ideas. First, they can carry a massive amount of people and item, which can be extremely heavy and big. That's one idea. But then you immediately go to the second idea. And then immediately you go to the third idea. Ngay tức khắc đi qua ý tưởng thứ ba liền. And then the fourth idea immediately come afterwards. And then you give a conclusion. But then none of the 4 ideas you mentioned has been upgraded or extended or explained further. Trung nêu ra 4 ý nhưng mà thực sự không có ý nào trong đây nó được phát triển thêm cả. Tức là mọi thứ nó rất là hời hợt bên ngoài nha, chứ nó không có thể mà được đào sâu vào nói về chuyện về để cho nó cảm thấy thuyết phục hơn nha. So it means that all the ideas are okay, 4 ideas, but it sounds vague because it has not been talked further. It has not been explained further. So it sounds vague, you know.
Road provides civilians with more freedom and encourage people to buy their own vehicles. Thà là bây giờ em nói có 2 ý thôi nhưng mà lại có mỗi một ý lại có một câu để mà diễn giải thêm thì nó sâu hơn nhiều. Nó sẽ giúp làm cho cái bài nó thuyết phục hơn và điểm nó tốt hơn. Thay vì là quất 4 ý luôn khác nhau nhưng mà không có cái ý nào mà đi sâu vô đó. I think it's better if you just say you mention two main ideas, but then you supporting ideas, supporting sentences to support it, to make it sound more convincing. That's way better than this, you know. Roads provide civilians, on the other hand. Mặt khác thì sao? You need linking words, linking device, you know. Cần từ nối. With more freedom and encourage people buy their own vehicles. In their own means. Means of transportation, you mean. Với phương tiện của riêng họ. Which can be bikes. What do you mean bikes? Motorbikes or bicycle? Không biết tắt nha. Do not use abbreviations or short forms. Traveling by one's own vehicle allow him or her. Thay vì chữ him or her có thể thay bằng là gì? Chữ dumb. Nhớ không? Dùng dumb để tránh nó về giới tính. Hoặc là they hoặc dumb. Use they and dumb to avoid talking about the sex of a person. Rồi cái đoạn này bị dính một cái vấn đề y chang luôn nè. Okay, but here is one idea. Okay, here's one idea. And then you support it with this sentence. Yes, it's good. However, here's a second idea. And then there's a third idea. And there's a fourth idea. Đó, Trung bị cái vấn đề là nêu ra quá nhiều idea nhưng mà thực sự lại không có phát triển nhiều, cho nên là cái bài nó nghe nó có vẻ tùm lum lắm. Và nó không có hoàn toàn thuyết phục, là như vậy ở Trung. Nó giảm cái điểm cohesion xuống nha. The same problem with this paragraph. You mentioned too many ideas, but you haven't actually supported much with supporting sentences. Who simply like traveling with others. That's why I say vague. Nó rất là mơ hồ luôn á. That's why I say vague, because why? It's vague. You need less ideas but more supporting sentences. Cần ít ý tưởng hơn thôi, nhưng mà lại cần nhiều câu để ủng hộ những cái ý tưởng đó. And then to make the idea sounds convincing, để làm cho cái ý tưởng nó nghe có vẻ thuyết phục hơn đối với người đọc. In short, railway could be a solution when it comes to mass traveling. But then we are having Mercury retrograde, so of course it affects your writing a lot. Đương nhiên này, làm văn viết trong kỳ sao thủy nghịch hành đương nhiên sẽ ảnh hưởng đến khả năng suy nghĩ, biện luận các bạn rất nhiều. I understand. Okay.
Yes, but are you supporting? Okay, you supporting roads more. Then you should write much better, much more for roads, you know. Nếu mình ủng hộ cho chuyện có road thì phải viết tốt về roads rất là nhiều chẳng hạn. Okay. So one good idea for railways and 3 bad ideas for railways. 1 ý tốt về railways và 3 ý xấu về railways. Okay. And this one it's like 1 good, 2 good, 3 good, 4 good. Okay, it's good then. But like I said, you need to support your ideas with supporting sentences. Đương nhiên phải viết mở rộng ý tưởng ra thêm nha, chứ không phải là cứ nghĩ ý này, đẻ ý này, ý kia, một đống ý nhưng mà không cái nào phát triển hết nha. Okay. Now we have Mr. and Mr. Phúc left, I think. Các bạn xem bài của Tường và coi Phúc đi. Please look at Mr. Phúc and Mr. Tường essay. Okay. Now let's come to Mr. Tường test 1. Portion of water utilized for diverse purposes. Những mục đích mà đa dạng. Có vẻ như các bạn không chịu coi lại video nhiều rồi. Chứ nếu đã coi thì sẽ không phạm phải những cái lỗi sai vớ vẩn như thế này mà cứ nói đi nói lại hoài. I knew it, of course. In 6 continents in the world is illustrated in pie chart. Cho nên chịu khó dành thời gian coi lại video nha mọi người. Không phải cứ sửa xong cái là chuyển qua bài khác, không thèm coi lại đâu nha. For diverse processes in 6 continents in the world. Well, Southeast Asia is not a continent, be careful. Cái vùng mà Đông Nam Á nó không phải là một cái lục địa nha. Nó không phải là một cái châu lục nha. So, you have to be careful with the word continent here. Okay, so, Europe, yes, is a continent. North America is a continent, yes. South America, yes. But Central Asia and Southeast Asia are still Asia, you know. So they are not continent, they are parts of the world only. Hai cái chỗ này, Trung Á và Đông Nam Á này không phải là cái lục địa nha. Nó chỉ là những phần của một lục địa thôi. So basically, if you use the word continent here, it's not good. In 6, let's just say in 6 regions or territory. 6 lãnh địa trên thế giới. 6 territories in the world. It's illustrated. Pie charts. Lowest percentage in most countries, notably. Đó. Các bạn nghiên cứu cái cách mà Tường viết một cách mà rất là uyển chuyển thay thế nè. Thay vì water consumption, danh từ mình biến thành là consume the greatest quantity of water. Look at the way Mr. is flexibly using different word forms. This is noun form, you see. And now she uses the verb form. Consume the greatest quantity of water. Đáng chú ý rằng châu Âu tiêu thụ cái lượng nước to lớn nhất for industrial purposes. Được theo sau sát nút bởi Bắc Mỹ. Đó, các bạn chú ý cách bạn Tường viết nè. Thực sự bạn có cái khả năng ngôn ngữ của Tường rất là ổn luôn á. Mr. Your language skills is really good. I have to say it. Why do you turn off your microphone, class? Tại sao phải tắt mic vậy mọi người? Why? All of it on, please. All of it. Okay. Closely followed by North America, while the other 4 regions use water predominantly for agriculture. Được theo sau sát bởi Bắc Mỹ, trong khi 4 cái vùng còn lại sử dụng nước phần đông là cho nông nghiệp. Predominantly for agriculture. Very good actually.
đáng band 7 đó. It's actually it deserves band 7 here already. North American Europe utilized approximately half of the water consumption, industrial use. And once again, use comma before correspondingly or respectively, okay? Dấu phẩy đằng trước có respectively hoặc là correspondingly. Một cách tương xứng, phẩy một cách tương xứng. Bắc Mỹ và châu Âu sử dụng xấp xỉ một nửa của lượng tiêu thụ nước cho cái sự sử dụng cho nông nghiệp, cho công nghiệp. We don't have to repeat the word consumption here because you use the word utilize already. Lặp lại ý nè, đã dùng rồi còn tiêu thụ đây chi nữa nhỉ? Approximately half the water for industrial use được rồi. Good enough. Okay. Nêu hai hạng mục nè, North America với Europe nè, xong nêu hai con số ra nè, phải có cái chữ tương xứng. Followed by that of agriculture, which occupy more than 1/3. Actually, it's a third, not 1/3, you know. 1/3. More than a third of the total. In addition, the water consumed for residential purposes is the least. Mục đích mà của cư dân, residential purposes. Sinh hoạt, mục đích sinh hoạt hả? I think it's better to say household purposes rather than residential purposes. Những mục đích của cư dân, residential purposes. I think household purposes. It sounds much better. Nghe nó ổn hơn nhiều nếu mà dùng chữ household purposes, I think. It's the least. Rồi, dấu phẩy, thiếu dấu phẩy nè, trước respectively nè, comma. Would still largely exceed the figure for the four nations. Mà vẫn vượt qua được rất là nhiều con số dành cho 4 đất nước khác. Is it true? North American, Europe. Domestic is like 13 and 19. Oh yeah, it largely exceed. Yeah, nó bự hơn nhiều đúng rồi. Industrial nations. So here you use North American, Europe. So here, other nations means like other regions, like beside North American, Europe. Trên cái đoạn trên đây nó nêu là Bắc Mỹ và châu Âu rồi, tức là cái đoạn dưới này những nước khác, tức là nó sẽ không nằm trong hai vùng trên đây nó nói đến nữa. Okay. Wait. But these are other regions, not nations. Đâu phải đất nước đâu, nó là cái vùng mà. Careful. It's far lower than that. Used for agriculture. With each having around 80%. Văn nói là spoken language, see? Accounting for roughly
80% mà nó gộp vào xấp xỉ 80%. Each accounting for roughly 80%. Okay. Water usage for the residential use in Africa, Central Asia and South Asia hold the least part. Nó chiếm cái tỷ lệ ít nhất hả? Hold the least part. At less than, cái phần nhỏ nhất. Less than 10% with the exception of South America, which has at a rate of 19%. Mà có which has a rate of 19%, mà có cái tỷ lệ là 19 thôi. 186, okay. There are some misunderstandings. Yep. So that might reduce your score to 6.5 in task 1, Mr. Do một số cái sự hiểu lầm về cách sử dụng từ các thứ, nó sẽ có thể giảm cái điểm overall writing task 1 của em xuống còn có bao nhiêu 6.5 thôi thay vì 7. Task 2. In this modern society, the need for travel has become increasingly essential. Ngày càng tối quan trọng hơn hả? Đó là tối quan trọng rồi, nó không thể nào làm tăng được nghĩa nữa. Cho nên là nó phải ngày càng quan trọng thôi chứ không phải tối quan trọng. Essential is an extreme adjective. So it cannot be increased any further, like in strength, you know. So maybe it's you should not use the word essential. Have become increasingly important, which has contributed to the extensive development of traffic, mà đã củng cố cho cái sự phát triển giao thông rộng khắp. Several people prefer to travel. Nhiều người ha. Several people, it doesn't mean many people, be careful. Several people means like some amount, yeah, but not many. It doesn't mean many. I think the word many is much better. Such as train or buses that are traveling on by private means of transport. Cái roads thực sự có thể cho xe bus được nha. Nhưng mà cái railway nó chỉ dành riêng cho xe lửa thôi nha. Các bạn nãy giờ có vẻ các bạn hơi bị nhập nhằng, sai lầm về cái khái niệm. I think all of you the essay have corrected before and to now there's a misunderstanding. Roads can be for public transportation as well as private means. So don't confuse that, okay? Đừng có bị hiểu lầm cái vụ đó nghe chưa mọi người. Các bạn có coi, bây giờ có hỏi mọi người có coi cái video hướng dẫn cái K11 này của thầy chưa vậy? Class, open your microphone. Answer me. Have you watched my Camp 11 Test 1 videos? Các bạn lớp mình nè, bật mic hết rồi. Come on, your microphone on. I want to hear. Have you watched that video of mine or not? Tường, have you? Yeah, I watched task 1 and task 2 already. Okay, good. Đức Phúc, you? Have you watched that? Just be honest. Hello? No. Of course you haven't. Trung haven't either. Tơ Dương, how about you? Yeah, so as you know, Yeah, you did this one before, so but I need you to rewatch that as well, so you won't make any silly mistakes again, you know. Remember, I make those videos so you can use that to avoid making silly mistakes. I don't want to be mean to you, but if you force me to be mean, you shouldn't. Okay?
Many people prefer to travel public transportation. Allocate more expenditure for rail infrastructures. Nên dành nhiều tiền cho allocate more spending and expenditure for rail infrastructures, cho cơ sở vật chất đường ray rather than they spend on roads. Tự nhiên cái chỗ này nó lại kém hẳn về cách nói so với lại cái đoạn trước đây. This one sounds like quite fancy and written, but this one sounds like spoken language. Why? Tại sao chúng này cái khúc này nó lại kém hơn hẳn cái phần vế đằng trước. Cái vế này nó lại nghe rất là văn nói. Tại sao? Dan roads là được rồi. Obviously, hàng hóa have freight. Okay, this is a point you're trying to make. And this is a supporting sentence. Đó, cái này là cái mở ý cần đưa ra lớn nè. Đây là câu ủng hộ nè. Good speed and certainty, sự chắc chắn và tốc độ ha. This is supporting sentence of this one. Đó, cái câu này là câu ủng hộ, câu viết ủng hộ cho cái luận điểm mới này nè. Okay, as well, trans as well. As well. No. Also. Chances and breakdown of railways might be minimal as compared to the mode of transport. Chính xác luôn, nó an toàn hơn nhiều luôn á. Extraordinary large since train can convey. Không phải convey là biểu đạt. Can't có thể kéo theo được. Can hold. You can use the word hold, yes. Heavy and great quantities of goods and passengers across countries and continents. Xuyên qua những đất nước và những lục địa. It wants to do. Thật sự vẫn tốn thời gian thôi, nhưng mà nhiều khi nó còn tốn thời gian hơn á. Actually going by train can be even more time consuming, you know, because you have to wait. And train, it sometimes it slows down, you know, it doesn't always go very fast, you know.
ba ý trong nó là ba cái ý luôn trong cái đoạn này, nhưng mà cảm thấy như là well nó có được support không? Không đến nỗi nó không có được support, mặc dù ba cái ý này em viết ba ý khác nhau luôn á, like 3 different ideas in this paragraph, but then I don't see the way you support it. So maybe just 2 main ideas but 2 supporting sentences is better. Có thể là nên 2 ý thôi, nhưng mà mỗi một ý là có một cái supporting sentence, một cái câu để mà mở rộng ra, ủng hộ thêm cho nó thì tốt hơn nha. And then, okay. Even though you write that, okay, you support a lot infrastructure railways, but then you need to write something about road as well, don't you think? Em viết rất là nhiều thứ cho cái railways, nhưng mà thực sự nó không nói một cái gì cả về roads, có nên hay không? Nó sẽ gây ra cái bài nó phiến diện nha, một chiều và có thể bị trừ điểm về cái coherence cohesion nha, về cái biện luận logic nha. It feels like you wrote a lot of good things about railways, but you didn't say anything about roads, which can make your essay a bit too, very one-sided. Nó rất là một chiều luôn á, and that is impartial. That is not good for your CC score, because the logic of the essay, it doesn't sound too logical if you are too one-sided, you know. Nó không có nghe có vẻ hợp lý lắm nếu mà mình cứ quá một chiều như vậy, I think. Appear to be valid for the reasons. Xong rồi tự nhiên các em không nói gì về road, rồi em lại ghi là cả hai loại hình đi lại phương tiện này có vẻ như là hợp lý cho cái lý do là chúng có cái ích lợi và bất lợi riêng. Em không nói gì về road thì em biết câu này nó không vô lý. If you said nothing about roads and you mention this sentence, it doesn't sound okay at all. Illogical. Nghe không hợp lý nha, không hợp là logic nha. However, government should allocate more money for the construction roads. Ok. Nói chung là bài này cũng bị ảnh hưởng hơi bị nhiều nha Tường. Nó chỉ được cỡ band 6 thôi, tại vì cái logic của nó bị lỗi, bị hỏng hơi bị nhiều á. This is only band 6 because why the logic doesn't work much. There's a lot of problem with logic here. Okay. Now, Phúc, your turn. Are you excited? Yes. You should be. Because after this one, you have to go to football field, or no? No. Sau bài này phải đi đá banh không, Phúc? No. Oh, it's tomorrow, right? Yes. Okay. What? Nhìn thấy cái phần nhìn chung hay có vấn đề đó. There's a problem with the overall. You say the majority of the amount of water is used for industrial use. Are you sure? In all of the survey area. Trong tất cả các khu vực được khảo sát, cái phần đông lượng nước được sử dụng cho industrial use là thấy sai bét rồi đó. Nó không giống như là cái đề bài đó. This is not true according to the essay. Will Central Asia consume the lowest quantity of water for industrial use? Trong khi Trung Á tiêu thụ cái lượng nước thấp nhất cho công nghiệp. That is not good either. Look at this one. Central Asia, yes. Industrial use 5%, yes. But the other areas are different. Be careful. This is not true. Not true là coi như bị trừ điểm lắm luôn á. If it's not true, your coherence and cohesion point will go down a lot, okay? Điểm CC nó rơi xuống dữ lắm luôn á nha.
nếu mà cái điều mà bạn nói đến là điều bị đặt hoặc là không đúng sự thật. Ok. South Asia này không có cần phải viết hoa, we don't need to capitalize it. Ha, mà bạn lại nhớ cái dấu phẩy này. Before respectively, you use comma. Good. Cái khúc này á, quan trọng nè. Cái khúc mà so sánh cách bao nhiêu lần á, nó rất là quan trọng hơn là mấy cái vụ mà liệt kê số liệu nha. Remember, if you compare like how many times difference or compare the differences, it's much more important than just, you know, listing or giving numbers like 32%, 13% or something like this. Remember, you have to compare, okay? Phải nhớ là phải so sánh nha. That in sequentially theo sau chuỗi ha. Meanwhile, Northern Europe with witness. Những con số cho những khu vực còn lại. Yeah, but then you just listing out number. You could have just say that these numbers are only 4 to 10 times smaller than this number, for example. Cái chỗ này thay vì em nêu con số như vậy, em có thể nêu lên là những con số này nó thấp hơn từ 4 đến 10 lần so với cái con số được nêu lên đây. Có phải đỡ hơn không? À. Cái này nó lại quan trọng nha, nó nói là có sự so sánh. This is a good comparison, you know. Chứ không phải chỉ liệt kê số liệu. Also, there's approximately a fifth and seventh of the amount of water used for the South American Europe, respectively. Là cái the same hoài luôn á. A similar amount of water. And then, comma, at 7%. Chú ý vào chuyện văn viết thì các bạn ơi, coi đi coi lại, làm đi làm lại nha. Trời ơi. Chứ không được lên ban điểm đâu, nó cứ lừng khừng hoài luôn á. Ok, task 2. Wow, that's infrastructure development. It's essential. Nó phục vụ nhu cầu một cách thực tế của cái dân số và kinh tế. I think it's called railway networks. Ủa cái bài này Phúc có thiệt là em viết bài này không vậy? Are you sure you wrote this one? Sao nghe giống như giọng điệu của AI vậy, giống của trí thông minh nhân tạo vậy? Phúc, answer me. Không thầy, em dùng Google, em dùng Google dịch.
You are translating from Google, right? Yeah. That's why it is not exactly what you wrote. And how could you improve if you do that, Phúc? Answer me. Mấy câu em Nếu em cứ dùng bí như vậy ý làm sao em thì tự em cải thiện được? Tại sao? nào Em bí làm ý vậy. mới dùng thầy. Why did you do that to yourself? Tại sao em phải làm điều đó với lại bản thân em? Why did you do that to yourself? Không, nói thiệt luôn á. Dù có nghe gợi ý từ nó đi, nhưng mà cũng phải viết lại theo ý của mình. Even if you listen to the ideas on Google or AI, whatever, you still have to rewrite it according to your idea, okay? Otherwise, you learn nothing. Literally nothing. And you are cheating yourself. Đúng nghĩa là gian lận chính bản thân mình á. Nếu mà mình làm cái trò đó, thiệt luôn á. Tại vì nó nghe nó quá là, nó gọi là trịnh trọng, cái kiểu như vậy. Nghe nó như là cái cách mà một kiểu mà máy nó viết chứ phải người viết nữa. It sounds very much like a machine, an AI, you know. Why would you do that, folks? Redo it. You have to rewrite it. I don't care, you just have to rewrite it. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh đó, để mà các bạn sẽ được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.